Xin chào tất cả quý anh chị. Hôm nay Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình sự khác nhau giữa Forester và Outback. Nếu quý anh chị đang có nhu cầu lựa chọn hai dòng xe này thì chúng ta có thể coi video này để chúng ta cân nhắc và chọn lựa một chiếc xe phù hợp nhất với gia đình mình. Có thể là video này khi mà quý anh chị xem thì một số anh chị lại nói rằng cái khoảng cách giữa con Outback và con Forester bản cao nhất nó có một cái khoảng cách rất là xa, và một chiếc Outback có thể mua được hai chiếc Forester lệch nhau 900 mà. Đó. Thì nhu cầu sử dụng của từng gia đình và nguồn gốc nhập khẩu cũng đó là sự lựa chọn cho quý anh chị. Nếu quý anh chị đang muốn sở hữu một chiếc xe 1 tỷ nó sẽ khác, và quý anh chị đang muốn sở hữu một chiếc xe 2 tỷ nó sẽ khác. Rồi, đầu tiên là về giá bán. Giá bán niêm yết của hai cái chiếc xe này, quý anh chị có thể coi trên màn hình giúp dùm Khanh, lệch nhau 900 triệu. Thì 900 triệu chúng ta sẽ có được những cái gì để chúng ta bỏ ra lệch nhau 900 triệu và chúng ta lựa chọn con xe Outback. Nguồn gốc nhập khẩu của Forester là nhập khẩu từ Thái Lan và dung tích của nó là 2.0 lít. Trong khi đó Outback nó là nhập khẩu từ Nhật và dung tích nó 2.5 lít. Như quý anh chị đã biết, một chiếc xe nhập khẩu trong khu vực ASEAN sẽ được ưu đãi thuế, và nhất là những chiếc xe có dung tích từ 2.0 đổ xuống thì nó sẽ luôn luôn được ưu đãi thuế. Đó là lý do tại sao mà Forester phiên bản 2.5 lít không về Việt Nam. Đó cũng một phần lý do đó quý anh chị. Còn Outback sản xuất tại Nhật chỉ có một option là máy 2.5, không có máy 2.0. Đó là lý do tại sao mà khi mà đi về Việt Nam, cái khoảng cách hai chiếc xe nó xa đến mức độ như vậy. Thì ở một thị trường, chung một nguồn gốc thì hai chiếc xe không đến 900 triệu. 900 triệu đó quý anh chị trả thêm cho chi phí thuế nhập khẩu nằm trong đó nha. Rồi, nguồn gốc nhập Nhật thì có rất nhiều anh chị vẫn thích một chiếc xe nguồn gốc nhập Nhật thay vì nhập khu vực châu Á. Tại vì Nhật luôn luôn có một cái tiêu chuẩn cao hơn khu vực châu Á của mình. Và xe nội địa Nhật, xe sản xuất tại Nhật có thể đi thị trường Mỹ, nhưng xe sản xuất Thái Lan chưa chắc đi được thị trường Mỹ. Đó là những cái tiêu chuẩn mà Khanh muốn chia sẻ đến quý anh chị về giá bán. Rồi, bây giờ chúng ta quay đến câu chuyện option. Rồi, một chiếc xe nhập về Việt Nam mà dung tích 2.5 thì quý anh chị sẽ thấy là nó sẽ luôn luôn có mức cái thuế phí là rất là cao. Ở phần đầu xe thì độ đẹp, độ xấu tùy theo độ cảm nhận của từng anh chị. Ở đây Khanh đang chia sẻ cho quý anh chị sự khác nhau giữa option, giữa hai xe để quý anh chị có thể chọn lựa đặt trên bàn cân. Rồi, về độ đẹp đầu xe thì cái này Khanh không bình luận. Rồi, mỗi người sẽ có một cái quan điểm khác nhau. Về các chi tiết option thì ở cái Outback nó sẽ hơn cái Forester là ở phần cụm đầu. Nó sẽ có thêm camera phía trước kết hợp với camera bên hông ở ngay gương. Forester thì nó sẽ không có camera phía trước. Điều này cũng không làm cho quý anh chị trùng trưng, bởi vì cái việc mà Forester nâng cấp thêm một cái camera phía trước, camera bên hông hoàn toàn có thể nâng cấp được dễ dàng nha. Option là phù hợp với Forester luôn đó. Rồi, điểm Khanh muốn nói với nhà mình đó là về cụm đèn. Cụm đèn của Forester nó sẽ là auto level. Đó, rồi có liếc, nhưng nó sẽ không tắt vùng sáng, nó đều là LED. Đó, nó sẽ thuộc cái hệ EyeSight 4.0, nhưng ở cái Outback nó sẽ tắt vùng sáng. Có nghĩa là cái đèn nó đi ban đêm nó sẽ dõng lại, dõng hình chữ U. Nếu mà cái người đối diện đi ở vị trí nào thì nó sẽ dõng và nó che đi vùng sáng ngay vị trí đó thôi. Thì cái đèn của chúng ta sẽ văn minh hơn thay vì nó chỉ tự động crossfire. Đó là sự khác nhau giữa hai xe. Giữa hai xe, cái này đèn nó gọi là đèn thích ứng. Thì đèn thích ứng này những cái chiếc xe đến từ châu Âu nó đã áp dụng, những chiếc laser nó đã được áp dụng rồi. Nhưng mà điểm yếu của cái cụm đèn này thì Khanh cũng chia sẻ với nhà mình. Đối với đèn thích ứng thì giống như một số chiếc xe giống như Mazda CX-5 mà phiên bản cao, hoặc là Mazda CX-8 phiên bản cao thì nó sử dụng đèn thích ứng. Nhưng khi mà quý anh chị nâng cấp lên một cái cụm đèn có công suất lớn hơn để phù hợp với đường Việt Nam thì đèn thích ứng này là họ phải giữ nguyên
và họ cất vào trong một cái vị trí nào đó trong chiếc xe và họ mới gắn được một cái đèn khác. Đó là sự khác nhau. Tại vì nếu mà giật ra đèn này nó sẽ báo lỗi trên hệ thống liền. Trong khi đó cái Forester này chúng ta có thể đổi nguồn sáng một cách dễ dàng ở cái cụm đèn. Rồi ở phần chi tiết ở cản thì gần như là chức năng nó sẽ giống nhau, đều là đèn LED hết. Rồi kế đó thì Khanh sẽ giới thiệu cho nhà mình về gương bên đây, gương vị trí. Ở Outback thì nó sẽ làm sang hơn, đẹp hơn với các viền chỉ chrome nó chạy dọc. Đó, nhìn nó sang hơn rất là nhiều, giống như kiểu Lê Sạch và Toyota vậy ạ. Thì quý anh chị nhìn vào thấy là sang liền, bởi vì các vật liệu bên hông này. Còn bên Forester của chúng ta thì nó đơn thuần là phần nhựa sơn, nhựa đen và nó sẽ có camera. Về chức năng thì sẽ giống nhau, cũng đều có cảnh báo điểm mù. Chúng ta đi đến kế tiếp đó là cái phần mâm xe, đều là mâm 18 inch, nhưng ở con Outback này cái mâm nó sẽ có tỷ trọng vỏ xe nó dày hơn, có nghĩa là bánh béo hơn. Trong khi đó Forester chúng ta sẽ nhìn cái bánh nó sẽ mỏng hơn một tí. Điều đó dẫn đến câu chuyện khi mà quý anh chị ngồi cái chiếc xe Outback nó sẽ êm hơn, bánh béo nó sẽ êm hơn cái bánh mỏng quý anh chị nha. Rồi ngoài ra thì nó sẽ phụ thuộc vô nhiều công nghệ nữa. Khanh ví dụ giống như ở cái phần treo phía trước của con Outback này, nó là treo càng nhôm, trong khi đó ở con Forester nó là phiên bản thấp hơn thì nó chỉ treo càng thép thôi. Càng nhôm và càng thép nó sẽ ảnh hưởng đến cảm giác lái của quý anh chị khi qua G, rồi tự trọng của chiếc xe, cũng giống như là khả năng cua linh hoạt, trả lái vân vân. Đó là những cái chi tiết mà tại sao càng nhôm họ được ứng dụng rất là nhiều ở những chiếc xe châu Âu. Giá nóc hay là còn gọi là ba ga mui thì cả hai xe chúng ta đều có. Rồi, còn về chiều dài thì chiều dài của chiếc Outback này nó sẽ dài hơn con Forester. Nó sẽ dẫn đến câu chuyện là quý anh chị ngồi cái con Outback nó sẽ rộng rãi hơn và thoải mái hơn Forester. Nhất là quý anh chị chọn một chiếc xe dành cho gia đình nhưng ở các phân khúc trên 1 tỷ thì quý anh chị hãy cân nhắc con Outback này, nguồn gốc nhập Nhật, khoảng cách rộng. Rồi, tại sao mà cái Outback này là cái kiểu dáng của nó được thiết kế rộng hơn, ngồi thoải mái hơn, thì hãy cùng Khanh đi qua vị trí phía sau đuôi xe, chúng ta sẽ thấy điều này. Khi mà chúng ta đứng ở phía sau thì quý anh chị sẽ nhìn thấy được cái đuôi của Outback nó thấp hơn đuôi Forester. Điều này dẫn đến là khi mà quý anh chị ngồi cái con Outback nó sẽ vững chãi hơn, chắc chắn hơn Forester, không chạy đi đâu được hết, chắc chắn điều đó, bởi vì chúng ta nhìn vào thiết kế chúng ta cũng có thể đánh giá được chi tiết của nó. Outback là một dòng xe, một số thương hiệu họ gọi là wagon, hoặc là một số thương hiệu khác họ gọi là cross country. Đây là một chiếc xe lai giữa sedan và SUV. Một số anh chị nói vui là chiếc xe này nó BD, lửng giữa sedan và SUV, không ra SUV không ra sedan, nhưng cái kiểu dáng của nó tùy theo hãng thiết kế rất đẹp. Còn Forester của chúng ta thì đây là một chiếc xe SUV. SUV hay là CUV thì bây giờ cái khái niệm đó nó chỉ còn gọi là tên thôi. Ngày trước họ định nghĩa là CUV là khung sườn liền khối, còn SUV khung sườn rời. Còn bây giờ thì kể cả cái con Carnival của Kia họ định nghĩa là SUV luôn chứ không phải là MPV nữa. Thì cái việc mà MPV, SUV hay là CUV thì do nhà sản xuất họ đặt tên, quý anh chị cũng đừng quan trọng điều đó. Rồi, đây, Khanh tóm gọn lại, đây là điều hai chiếc gầm cao, nhưng nó sẽ khác nhau ở vị trí là con xe này có một tư thế ngồi của một chiếc sedan. Tư thế ngồi sedan sẽ giúp cho quý anh chị điều gì ạ? Cái lưng ghế của chúng ta ngã sâu hơn, bàn ngồi của chúng ta dài hơn và khoảng để chân của chúng ta rộng rãi hơn. Cốp sau của chúng ta sẽ được lai giữa con SUV và một con sedan.
vừa có độ cao của SUV, mở rộng của SUV nhưng lại sâu của một chiếc xe sedan. Điều đó cho chúng ta một chiếc xe đa dụng, thực dụng và sử dụng nhiều mục đích. Cả hai xe đều là xe dẫn động 2 cầu. Đấy, 2 cầu. Tất cả đều là 2 cầu AVKD hết. Đó. Thì nó sẽ đi được rất nhiều địa hình. Nhưng cái chiếc xe này có một cái tư thế ngồi, một cái dáng ngồi nó sẽ thoải mái hơn. Còn Forester thì điều này quý anh chị bỏ ra 900 triệu, chúng ta có nên cân nhắc hay không ạ? Chắc chắn nó sẽ xứng đáng cho quý anh chị bởi vì form dáng của nó. Rồi, cả hai đều trang bị ở phía sau là có radar ở phía sau. Radar phía sau nó sẽ tự động phanh nếu chúng ta dè từ trong nhà dè ra mà có vật cản. Thì quý anh chị đừng lo lắng về những cái phiên bản cao cấp này. Nó đầy đủ những công nghệ an toàn. Subaru, mọi người chỉ nghe đến là chiếc xe này nó an toàn ở phân khúc xe châu Á, tương đương với các xe châu Âu. Nhưng anh chị biết sự an toàn nó đến từ đâu mà? Đến từ khung. Cái khung của xe nó làm từ thép boron. Cái thép này được một cái hãng xe đến từ châu Âu ứng dụng rất nhiều vào trong xe và được mệnh danh là chiếc xe an toàn nhất trên thế giới. Quý anh chị đã biết chiếc xe gì chưa? Nếu chưa biết, comment phía dưới giúp dùm Khanh nha. Một chia sẻ để cho quý anh chị hiểu rõ hơn về cấu trúc khung gầm. Chúng ta đừng có nghĩ là gõ vô nó dày quá là nó tốt, không phải. Nó lót thêm vật liệu cách âm thì nghe nó chắc thôi, nhưng bản chất vật liệu, độ bền vật liệu, độ uốn cong của vật liệu nó sẽ là yếu tố quyết định làm cho một chiếc xe của chúng ta an toàn hay không an toàn. Có những chiếc xe option rất nhiều, nhìn vô đẹp nhưng mà họ giật lại bằng cái gì? Giật lại bằng cấu trúc bên trong mà chúng ta không bao giờ biết được. Rồi, bây giờ Khanh sẽ mở cái phần cốp xe để cho quý anh chị có thể coi cốp xe. Lúc nãy Khanh nói về cái độ rộng của cốp xe. Bây giờ Khanh sẽ cho mọi người thấy được là độ rộng của hai chiếc xe nó như thế nào. Đây là phần cốp sau của chiếc Forester. Như quý anh chị đã thấy, đây là một trong những chiếc xe được mệnh danh là có cái phần cốp khoang phía sau rất là rộng trong phân khúc rồi. Nhưng khi mà quý anh chị đi qua con Outback của chúng ta, cái cốp xe nó vừa rộng mà nó vừa sâu. Vừa rộng mà vừa sâu, rất là sâu bên trong. Ngoài ra thì một chiếc xe đắt tiền hơn thì nó cũng trang bị được nhiều loa hơn. Đây, quý anh chị thấy nó nhiều loa hơn. Rồi, những cái tiện ích trong xe thì chắc chắn là con Outback nó sẽ nhiều hơn rồi. Rồi, đây là cái vị trí mà Khanh đang muốn nhấn mạnh cho quý anh chị để có một cái tư thế ngồi ở phía sau rộng rãi, thoải mái. Bàn ngồi rộng nè, bàn ngồi rất là rộng dài nè, khoảng để chân dài nè, rồi lưng ghế ngã sâu nè của một chiếc xe sedan. Và đối với chiếc này thì chúng ta có thể lẫy cái này nè, chúng ta điều chỉnh độ ngã của lưng ghế tới 4 nấc, sâu hơn cái Forester rất nhiều. Còn những cái tiện ích ở hàng ghế sau thì cả hai xe nó đều xem với nhau. Ngoài ra thì cái chất liệu ở đây là nó là da Nappa, nó cũng cao cấp hơn. Rồi, chúng ta đi đến cái con Forester để cho quý anh chị hình dung. Kiểu cấu trúc thì nó cũng giống nhau, nhưng mà độ ngã sâu thì nó không thể nào bằng cấu trúc của cái con dáng wagon được. Bàn ngồi nó cũng ngắn hơn một tí, mỗi thứ một tí làm nên tổng thể giá trị. Thì cái này là da thôi chứ nó không phải là da thương hiệu. Rồi, nó cũng có các tiện ích của cửa gió hàng ghế sau nè. Thì một số anh chị thắc mắc là đây là vị trí nút chờ gì, thì Khanh chia sẻ với nhà mình tùy theo thị trường mà ở hàng ghế sau họ bố trí thêm cái làm mát hay là cái sấy hoặc là cả hai. Nhưng mà về Việt Nam thì option này không có nha. Rồi, bây giờ chúng ta đi đến cái hàng ghế phía trước. Thì ở cái hàng ghế phía trước của chúng ta, quý anh chị nhìn vào cái phần ghế nè. Ở cái con Outback thì nó sẽ có thêm một cái bơm lưng ở ngay vị trí này. Trong khi đó cái xe Forester nó sẽ không có cái phần bơm lưng, nó chỉ chỉnh điện bình thường thôi. Rồi cái màn hình ở phía trong, màn hình phía trong
thì cái con kia con Outback nó sẽ màn hình to hơn 11.9 inch, trong khi đó con này màn hình 8.9 inch thôi. Đó. Rồi các chi tiết X-Mode thì đây là một chiếc xe SUV, được định nghĩa là SUV, thành ra là họ đưa những cái mode này ra bên ngoài, trong khi đó Outback thì cái mode này nó được giấu bên trong. Đây quý anh chị có thể nhìn thấy cái ghế của con Outback, bàn ngồi nó sẽ dài hơn. Đó. Và nó sẽ có thêm cái giống như Khanh nói là cái phần tựa lưng nè, nó sẽ phồng ra để giúp cho chúng ta đi đỡ mỏi lưng hơn. Rồi trên chất liệu của nó là da nappa nè, rồi nó sẽ có thêm là nhớ vị trí ghế nè. Đó là những cái chi tiết ở trên đây. Còn cái vô lăng thì gần như cả hai xe đều giống nhau, chức năng cũng giống nhau. Còn màn hình trung tâm giống như Khanh chia sẻ ban đầu với nhà mình thì nó là màn hình to hơn. Nó sẽ sử dụng Apple CarPlay và Android Auto là không dây, trong khi đó Forester vẫn sử dụng có dây. Nhưng với công nghệ của hàng xóm của chúng ta hiện tại thì cái việc có dây hay không dây rất là dễ xử lý. Mọi người đều có thể là xử lý một cách nhẹ nhàng, nhanh chóng, chỉ cần cắm thôi. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ không thấy là cái mode X-Mode ở đây, nhưng mà X-Mode thì nó nằm trong màn hình để mặc định cái chiếc xe của chúng ta là chiếc xe 2 cầu rồi. Thành ra là cái nút X-Mode đó thì gần như tích hợp vào màn hình cũng không làm cho quý anh chị khó chịu trong quá trình mà sử dụng xe. Nó sẽ có thêm một tí, đó là cái gương hậu ở đây nè, nó là gương hậu điện, chống chói điện nha. Rồi nó mắc tiền hơn ở chỗ là nó sẽ có thêm cửa sổ trời. Thì qua một cái bài so sánh tổng thể các cái chi tiết của hai xe lệch nhau 900 triệu, thật ra nó rất là khó so sánh, nhưng mà Khanh nghĩ rằng những cái chia sẻ của Khanh về con xe này, một con xe thì đang có chương trình ưu đãi giảm 312 triệu và một con xe thì đang có chương trình ưu đãi giảm 250 triệu đi kèm với 5 năm không giới hạn km, thì Khanh nghĩ là khoảng cách của nó cũng đã gần hơn một tí rồi, chỉ còn 800 thôi. Thì nếu mà nhà mình đang cân nhắc một chiếc xe có nguồn gốc nhập Nhật, rồi phân khúc 2 tỷ, ngồi rộng rãi, thoải mái, thì có thể cân nhắc con Outback này. Một số anh chị thì nếu mà đi nước ngoài thì Subaru nó sẽ không là sự gọi là lo lắng là thương hiệu này nó mới. Subaru thì có rất là lâu tại Việt Nam, nhưng mà thời gian trước thì mẫu mã cũng giống như giá thành nó không hợp lý, thành ra là với lại do cái nguồn gốc nhập khẩu thời trước nó không nhập Thái Lan, nhập Nhật, thành ra là không được ưu đãi thuế phí, thành ra giá thành nó rất là cao. Nhưng mà bây giờ thì đã có nguồn gốc nhập khẩu từ Thái Lan ở Forester, còn Outback thì vẫn nhập Nhật. Thì quý anh chị có thể đặt trên bàn cân một cái sự lựa chọn cho con xe này để mình có thể đem về. Một cái điều nữa mà Khanh muốn chia sẻ với nhà mình đó là cái chi phí bảo dưỡng và điểm bảo dưỡng. Thì hiện tại là Subaru tại thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta cũng đã có mấy điểm bảo dưỡng rồi, quý anh chị cũng không phải lo lắng về việc điểm bảo dưỡng. Nhưng xe này nó tới 10.000 cây mới bảo dưỡng lần, thì một năm nó sẽ đúng nhu cầu sử dụng một năm của một gia đình tầm 10.000 đến 15.000. Thì như vậy quý anh chị một năm quý anh chị đi có một lần, hoặc dữ lắm là 2 lần thôi. Và chi phí bảo dưỡng của Subaru thì nó cũng là tương đương với Mazda. Nếu mà quý anh chị biết lược bỏ, biết cân nhắc lựa chọn những cái chi tiết nên hay không nên, thì chúng ta nhiều khi sẽ có mức chi phí rẻ hơn nữa. Đây là con Outback nha, cái màu này rất là đẹp. Bây giờ qua đây là con Forester cái màu bạc nè, bên trái bên đây là con Outback màu trắng. Thì Forester thì tháng này cũng đang có chương trình ưu đãi rất là nhiều dành cho các phiên bản cao cấp nhất. Thì đây là một phiên bản đáng mua của Forester, còn Outback thì nó chỉ có một phiên bản thôi, nó không có sự lựa chọn nhiều. Còn những cái chi tiết quý anh chị lo lắng về làm mát lưng ghế hay là đèn vân vân thì nó là vặt thôi, rất là dễ nâng cấp. Quý anh chị muốn có cái bộ mâm
to hơn, hoặc bộ mâm STI, hoặc là thanh dằn STI thì hoàn toàn có thể order hàng để cho chúng ta lắp đặt trên cái chiếc xe của chúng ta và thỏa niềm đam mê. Trên đây thì Khanh chia sẻ cho nhà mình sự khác nhau giữa Outback và Forester. Khanh nghĩ đây là một cái video khá dị. Nếu mà quý anh chị cảm thấy nó hữu ích thì đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận video mới nhất nha. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở nhiều video sau.